Thần thoại Celtic, một trong 10 thần thoại nổi tiếng nhất trên thế giới. Mình dám chắc là đa số mọi người đều không biết rằng ngày lễ Halloween, chuyện Harry Potter, người Hobbit, biên niên sử Narnia, game World of Warcraft, trò chơi Vương quyền, game Elden Ring, truyền thuyết về vị vua vĩnh hằng vua Arthur, kỵ sĩ bàn tròn, 28 nhân vật phò tá vua Arthur đi tìm chén thánh, người Druid, ký hiệu Druid đều có nguồn gốc hoặc lấy ý tưởng từ thần thoại Celtic. Nếu bạn đã từng đọc bất kỳ chuyện nào hoặc chơi game trên, nghĩa là bạn trong vô thức đã tiếp xúc với thần thoại Celtic. Vào năm 300 trước công nguyên, người Celtic được coi là đối thủ đáng gờm của người La Mã, và lịch sử cũng như thần thoại mà họ truyền miệng qua nhiều đời được coi là một trong 3 thần thoại nổi tiếng nhất của châu Âu, bên cạnh thần thoại Hy Lạp và thần thoại Bắc Âu. Ngày nay thần thoại này được truyền miệng và đặc biệt có sức ảnh hưởng ở Anh, Scotland, xứ Wales và đảo Ireland. Thần thoại Celtic có từ rất lâu đời và cũng mang đầy màu sắc đạo giáo. Nhưng khác hoàn toàn với thần thoại từ kinh thánh, thần thoại Celtic đề cao tự nhiên và sinh mệnh. Thần thoại Celtic ghi chép lại về nguồn gốc của thế giới, sức mạnh của các vị thần và sự hiểu biết về con người. Thần thoại Celtic đặt thế giới tự nhiên làm trung tâm, coi tự nhiên là sự tồn tại thần thánh. Trong hệ thống thần thoại Celtic cũng có rất nhiều vị thần linh được tôn thờ và sùng bái. Mỗi vị thần đều có trách nhiệm và chức năng khác nhau. Nhìn tổng thể, thần thoại Celtic cường điệu hóa về sức mạnh, vinh quang, sinh mệnh và cái chết, vận mệnh và tái sinh. Vị thần quan trọng nhất trong thần thoại Celtic được gọi là nữ thần. Ở mỗi hình ảnh và tên gọi của bà đều khác nhau. Bà tượng trưng cho sinh sản, bội thu và phồn vinh, cũng là người bảo hộ cho chiến tranh và cái chết. Một vị thần quan trọng khác đó là thần mặt trời, được coi là đấng kiến tạo và cội nguồn của sinh mệnh, mang sức mạnh của lửa và ánh sáng. Trong thần thoại Celtic, thần mặt trời thường đồng hành với nữ thần, ban ngày mang đến ánh sáng và sự ấm áp. Ngoài ra trong thần thoại Celtic còn có rất nhiều vị thần đại diện cho các nguyên tố tự nhiên, như thần biển, thần sông đại diện cho nguyên tố nước. Họ cai quản các khu vực có nước và ban phát nguồn nước cho loài người sinh sống. Thần lửa và thần sấm đại diện cho sức mạnh của lửa và bầu trời. Họ có sức ảnh hưởng rất lớn trong quá trình loài người phát triển nền văn minh. Thần thoại Celtic còn có một nhóm được gọi là các anh hùng và bán thần. Các câu chuyện thần thoại xoay quanh họ, kể lại những sự tích, những cuộc phiêu lưu mạo hiểm và dũng cảm của họ. Ví dụ như có một vị anh hùng có tên là Cthulhu, vô cùng dũng mãnh đã bảo vệ bộ lạc của mình. Các nghi lễ tôn giáo và ngày lễ chúc mừng trong thần thoại Celtic cũng rất quan trọng. Ví dụ như lễ Samhain, mọi người sẽ tụ tập và tổ chức các bữa tiệc tùng lớn, đốt lửa trại và nhảy múa để cảm tạ các vị thần linh đã ban cho sinh mệnh và mùa màng bội thu. Thần thoại Celtic vô cùng phức tạp, vì khi xem các tư liệu và tổng hợp lại sẽ được phân tách thành 3 hệ thống thần thoại gồm có tín ngưỡng thời Nguyên Thủy, thời kỳ trước đạo Kitô và thời kỳ sau đạo Kitô. Vì thời gian đầu của nền văn minh Celtic gần như ảnh hưởng đến một nửa châu Âu, nhưng vào khoảng 2.000 năm trước lại bắt nguồn từ thần thoại theo đạo Kitô của La Mã cổ đại. Khi Caesar đại đế chinh phục được người Celtic, đã xóa bỏ đi tín ngưỡng thời Nguyên Thủy, thậm chí còn biến hệ thống thần thoại này thành yêu quỷ. Mất nước là coi như mất đi cả nền văn hóa. Lúc đó thần thoại Celtic vốn nổi tiếng khắp phía Tây châu Âu đã dần thất truyền, chỉ còn lưu lại một chút ở khu vực đảo Ireland. Chính vì vậy thần thoại Celtic ngày nay chúng ta được đọc, đại đa số đều là những câu chuyện đến từ thần thoại Ireland. Sau đây mình sẽ điểm danh các vị thần chủ đạo trong hệ thống thần thoại Celtic, được phân theo các khu vực, cuộc chiến giữa loài người và thần tộc, khái niệm về người Druid trong thần thoại Celtic. Các vị cổ thần trong thần thoại Celtic. Nữ thần đất mẹ và thực vật Matrice hoặc Matra là từ được dùng để chỉ chung cho các vị thần mang giới tính nữ của người Celt, được chứng thực trên khắp lãnh thổ Celt cổ đại trên lục địa và hải đảo. Đôi khi họ là những vị thần đơn lẻ, nhưng thường là một nhóm 3 vị nữ thần, cũng có thể là 3 vị nữ thần cùng một thể. Họ thường mang theo biểu tượng của mùa màng, khả năng sinh sản như giỏ trái cây, bánh mì hoặc trẻ sơ sinh. Một nữ thần cụ thể có tên gọi là Matrona, một nữ thần khác là Epona, nghĩa là nữ thần ngựa. Hình ảnh của bà xuất hiện khắp vùng đất Celt và thậm chí ở La Mã. Bà là vị thần Celt duy nhất được đưa vào thần đạo La Mã, thường được mô tả đi cùng một con ngựa. Đôi khi bà ngồi trên lưng ngựa cái, chở trái cây và bánh mì. Có lúc bà cho một chú ngựa con ăn từ chiếc đĩa cạn. Ngoài ra ở Ireland còn có bà bầu với quyền năng siêu nhiên Matra, chạy nhanh hơn cả ngựa và nguyền rủa được đàn ông chịu cơn đau đẻ. Ở xứ Wales có Rhiannon, cưỡi con ngựa ma thuật, bị buộc tội xử chính con trai của mình và chịu hình phạt phải cõng các vị khách đến cung điện trên lưng như một con ngựa. Và cũng có những con chim hót ngọt ngào đến mức người chết cũng phải sống lại nghe. Nước Anh cổ đại có Brigantia, nghĩa là người cao quý, người ban khả năng sinh sản, luyện sắt và thi ca. Thần Cernunnos
Được coi là vị thần nguyên thủy trong thần thoại Celtic, ngài có thể coi là vị thần cổ xưa nhất có thể truy tìm được trong tung tích và tín ngưỡng thời nguyên thủy. Tương truyền ngài có thể chính là vị nữ thần đất mẹ Danu, hay còn gọi là Anu Dana, là vị thần đầu tiên kiến tạo ra thế giới. Sinh ra vào ngày đen tối nhất trong năm, cái tên Cernunnos trong tiếng Ireland thời Trung Cổ, nghĩa là sừng tự nhiên, là một loại nhạc cụ, tiền thân của chiếc kèn ngày nay. Trong các bức tượng điêu khắc, hình ảnh của ngài thường xuất hiện là một vị nam thần đầu sừng hiêu, nên cũng thường được gọi là thần đầu sừng. Ngài là vị thần hóa thân của động vật, thực vật, sinh sản và sinh mệnh. Ngài nắm quyền săn bắn, là vua các loài thú, là vị thần quốc gia và là cả thần chết. Ngài tham gia vào quá trình kiến tạo thế giới và tạo ra những con người đầu tiên trên mặt đất, nên cũng được gọi là tổ tiên của loài người. Đương nhiên vì vậy ngài cũng quản lý và điều phối hết thảy mọi sự vật trong tự nhiên. Mỗi khi con người và tự nhiên phát sinh mâu thuẫn không thể hòa giải, ngài sẽ tụ tập hết lại một chỗ và tẩy rửa đi những dơ bẩn trên cơ thể và tâm trí của họ. Thuở ban đầu thế giới này không có 4 mùa một năm, mà chính ngài đã cùng nữ thần Epona kết hôn tạo ra được 4 mùa tuần hoàn. Cứ vào mùa thu hàng năm, vạn vật sẽ dần khô héo chết đi, và đến cuối đông đầu xuân sẽ bắt đầu hồi sinh, tượng trưng cho sự phục hồi của vạn vật. Nhưng những vị thần mang sức mạnh của tự nhiên và hơi thở của cuộc sống này, bạn có cảm giác rất giống với hình ảnh ác quỷ trong thần thoại theo Kinh Thánh hay không? Nguyên nhân như ở đoạn trên mình có nhắc đến, đó là khi những nhà truyền đạo Kitô đặt chân đến vùng đất của người Celtic, vì để truyền đạo và bậc quyền năng tối cao trong Kinh Thánh là Thượng Đế, đương nhiên sẽ ác hóa những vị thần theo tín ngưỡng nguyên thủy tự nhiên này trở thành những ác quỷ. Vốn là Cernunnos tượng trưng cho hy vọng, đã trở thành một trong những hình mẫu cho quỷ Satan, vì vậy ông cũng được coi là hóa thân của vị thần địa ngục. Chủ nhân địa ngục, Susellus. Susellus được coi là vị thần của nông nghiệp, rượu vang và rừng rậm, đồng thời có liên quan đến mặt trời, thời tiết và thế giới dưới lòng đất. Hình ảnh là một người đàn ông trung niên có râu, mặc áo da sói, một tay cầm chiếc búa hoặc một thùng bia cắm trên một cây gậy, và tay kia cầm chiếc bình gốm, rất giống với thần Silvanus, vị thần rừng trong tôn giáo La Mã. Ông cũng thường đi cùng với nữ thần Nantes Suella, nữ thần của tự nhiên, đất, lửa và sinh sản, tượng trưng cho sự thịnh vượng và gia đình. Chủ nhân bầu trời Taranis. Taranis chính là vị thần mang sức mạnh sấm sét, có sức ảnh hưởng lan rộng khắp vùng Gaul, bao gồm Pháp, Bỉ, Luxembourg ngày nay và một số vùng của Thụy Sĩ, Hà Lan, Đức và Bắc Ý, Great Britain, được người dân từ khắp Trung và Tây Âu tôn thờ và thờ phụng rộng rãi, xuất hiện trong nhiều tác phẩm hội họa, thơ ca và điêu khắc cũng như di tích văn hóa. Nhiều hình ảnh mô tả là một vị thần có râu với một tia sét ở một tay và một bánh xe ở tay còn lại, khá giống với thần sấm Jupiter trong thần thoại La Mã. Thứ hai là các vị thần trong thần thoại Ireland. Nữ thần chiến tranh và vận mệnh Morrigan. Morrigan thường xuất hiện dưới hình dạng một con quạ đen, và trước sự diệt vong, cái chết hoặc chiến thắng trong trận chiến, và khích lệ các chiến binh chiến đấu và có thể giúp mang lại chiến thắng trước kẻ thù. Morrigan khuyến khích các chiến binh chiến đấu dũng cảm, gieo rắc nỗi sợ hãi vào kẻ thù và được miêu tả là đang giặt quần áo đẫm máu của những người phải chết. Nắm giữ vận mệnh và bảo hộ cho chiến tranh, cũng được coi là nữ thần đất và chủ quyền, có vai trò là người bảo vệ lãnh thổ và người dân. Morrigan cũng thường xuất hiện là ba người phụ nữ, ba chị em, hay được gọi là ba Morrigan. Trong thần thoại, họ có thể là Bát, Macha và Morrigan, hay được gọi chung là Anna. Ở một số tài liệu có nhắc đến Neman, cũng có thể được đặt tên là một trong bộ ba Morrigan cùng với Bát và Macha. Còn có tài liệu ghi chép là ba nữ thần đất đai, Eriu, Banba và Fonda. Morrigan được mô tả là người vợ ghen tị của thần nông nghiệp và trí tuệ Dagda, và là một nữ thần có khả năng thay đổi hình dạng, trong khi Bát và Neman được coi là vợ của Neo, thần chiến tranh trong thần thoại Ireland. Nữ thần chiến tranh Bát. Bát là một nữ thần chiến tranh mang hình dạng một con quạ, và có khả năng khiến cho các chiến binh cảm thấy sợ hãi và bối rối để chuyển hướng trận chiến sang phe được bà ưa thích. Bát cũng có thể xuất hiện trước một trận chiến để báo trước mức độ tàn sát sắp xảy ra, hoặc để dự đoán cái chết của một người. Đôi khi bà sẽ làm điều này thông qua tiếng kêu than. Bát là một phần của bộ ba nữ thần chiến tranh được gọi là ba Morrigan mình đã nhắc đến ở trên. Người Ireland thậm chí còn lấy tên bà đặt tên cho chiến trường, được gọi là chiến trường của Bát. Nữ thần đất mẹ và sinh sản Met. Nữ thần Met được miêu tả là nữ hoàng sói tóc vàng, có hình dáng đẹp đến nỗi khiến đàn ông mất đi dũng cảm khi nhìn thấy bà. Bà được nhắc đến trong thần thoại Ireland và truyền thuyết Ulster, là nữ hoàng của vùng Connacht. Bà có nhiều chồng và họ đều là những người thống trị các vùng đất của Ireland. Trong chiến đấu, các nữ thần khác đều sử dụng phép thuật, nhưng Met lại đích thân cầm vũ khí tham dự trận chiến. Met có ý chí mạnh mẽ, tham vọng, xảo quyệt và phóng túng,
cũng là hình mẫu của một chiến binh và nữ hoàng. Thần mặt trời, Lắc. Lắc là vị thần mang quyền năng ánh sáng và là vị vua tối cao ở Ireland cổ đại, còn được mô tả là vị anh hùng thông thạo các nghề thủ công, võ thuật, thư pháp, y học và ma thuật. Lắc có một số vũ khí ma thuật, nổi tiếng nhất là ngọn giáo thần thánh của tộc Danann, phát ra lửa điện bắn trăm phát trăm trúng, một hòn đá thần để ném, và con chó săn có tên là Phalinis. Trong thần thoại, Lắc là con trai của Cian và vợ là Aethliu. Ông là cháu ngoại của tên bạo chúa Fomorian Balor đã bị chính Lắc tiêu diệt. Con trai của Lắc là anh hùng Cthulhu, người được cho là hiện thân của Lắc. Thần Lắc được mô tả là một người đàn ông cao ráo và đẹp trai, mái tóc vàng xoăn tuyệt đẹp, mặc một chiếc áo choàng màu xanh lá cây quấn quanh người và cài một chiếc kẹp áo bằng bạc trắng trên chiếc áo choàng trên ngực. Làn da trắng nổi bật trên nền áo dài bằng vải sa tanh hoàng gia, có chèn vàng đỏ dài đến đầu gối. Ông mang một chiếc khiên đen với phần đầu cứng bằng đồng trắng. Trong tay ông là một cây giáo 5 cánh và bên cạnh là một chiếc lao, khá giống với thần Mercury trong thần thoại La Mã. Chiến thần Nuada, cựu thủ lĩnh của thần tộc Tuatha De Danann, là chủng tộc siêu nhiên trong thần thoại Ireland, được coi là con dân của nữ thần Danu. Sau 7 năm làm vua, Nuada đã dẫn bộ tộc của mình tới vùng đất Ireland. Trước khi họ đến, Ireland đã bị bộ tộc Firbolg chiếm đóng. Vậy là chiến tranh đã nổ ra do tranh giành lãnh thổ. Trong trận chiến này, Nuada đã mất đi một cánh tay, do vậy ông mất tư cách trở thành vua do cơ thể bị khiếm khuyết. Thần tộc Tuatha De Danann do một người khác nắm quyền là vua Brest, nhưng vị vua này quá mức tàn bạo, khiến bộ tộc sống trong tăm tối. Còn Nuada được thần Idian Set, là con trai của thần trí tuệ đắc đa chữa bệnh và có được sức mạnh từ cánh tay bằng bạc. Nuada đã quay trở lại để đòi vương vị và thành công. Sau đó ông trị vì trong 20 năm rồi sau đó bị Brest lật đổ và bị giết chết. Sau đó ông được thần mặt trời Lắc giúp trả thù. Nuada nắm trong tay bảo vật thứ 3 của thần tộc là chiếc gươm ánh sáng, chặt được bất cứ thứ gì trên thế giới này. Một khi được rút ra khỏi vỏ, thanh kiếm lửa khổng lồ sẽ phát ra ánh sáng chói lóa chiếu khắp đất trời. Nuada rất giống với thần vực Nodens, vị thần trong thần thoại của người Anh, và thần chiến tranh Mars trong thần thoại La Mã. Nữ thần lửa Brigid. Bà có nhiều khả năng đa dạng bao gồm sinh sản, cái chết, trồng trọt, chăn nuôi, lửa, ánh sáng, mùa xuân, trị bệnh và thơ ca. Trước khi đạo Kitô du nhập vào Ireland, Brigid luôn là một vị thần Ireland được nhiều người tín ngưỡng và tôn sùng nhờ có nhiều khả năng. Các vị thần trong thần thoại Celtic thường hay chuyển sinh. Brigid là tái sinh của cha cô, thần nông nghiệp và trí tuệ đắc đa, và mẹ cô là Danu. Người ta thường tin rằng địa vị của Brigid rất cao quý. Sau này, đạo Kitô đã coi Brigid như một vị thánh. Trong nhà thờ đạo Kitô có đặt một ngôi sao 5 cánh là biểu tượng cho ngoại giáo. Ghi chép của tín đồ đạo Kitô mô tả Brigid là vị thần được các nhà thờ tôn sùng ở thế kỷ thứ 10. Bà có 2 chị em gái, một người là Brigid người chữa bệnh và một người khác là Brigid người thợ rèn, nghĩa là Brigid có thể là bộ ba nữ thần. Tổ tiên của thần tộc Danu. Trong thần thoại Ireland, Danu là nữ thần mẹ được tái tạo của Tuatha De Danann, tiếng Ireland cổ nghĩa là những con dân của nữ thần Danu. Bà có liên quan đến tình mẫu tử hoặc sự thịnh vượng về nông nghiệp. Các vị thần của xứ Wales. Thần mặt trăng và ngựa Rhiannon xuất hiện trong thần thoại xứ Wales, được gọi là thần ngựa xứ Wales, cũng tương đương với nữ thần Epona của người Gaul hoặc người La Mã. Bà được mô tả là một phụ nữ xinh đẹp, mặc trang phục gấm lụa vàng, cưỡi một con ngựa trắng sáng, đi chậm rãi nhưng nhanh hơn bất kỳ con ngựa nào trên thế gian. Bà cũng có những câu chuyện giống như 3 vị nữ thần trong nhóm Matrix đã nhắc đến ở trên. Các vị thần vùng Gauls bao gồm Pháp, Bỉ, Luxembourg ngày nay và một số vùng của Thụy Sĩ, Hà Lan, Đức và Bắc Ý. Nữ thần rừng thiêng Nemetona. Nemetona được nhắc đến như là nữ thần của những khu rừng thiêng, ám chỉ những không gian tôn giáo được thánh hiến, đặc biệt là những khu rừng thiêng. Bà cũng là nữ thần bảo hộ của những nơi thờ cúng ngoài trời. Nữ thần ngựa Epona. Epona cũng bảo vệ cho những kỵ sĩ và cũng tượng trưng cho sinh sản. Hình ảnh của bà là một người phụ nữ cưỡi ngựa, thường đi cùng với một con ngựa đực con và một con ngựa cái con. Trên tay cầm lá hoặc một thùng chứa lớn hình sừng, chứa đầy nông sản, hoa hoặc quả hạch, hay còn gọi là sừng dồi dào, nên đôi khi bà còn được gọi là nữ thần thu hoạch. Việc tôn thờ Epona bắt đầu từ người Gaul, vì những người Gaul hiếu chiến có nhu cầu rất lớn về ngựa và xe ngựa, nên nữ thần phụ trách ngựa cũng được coi là nữ thần chiến tranh và có địa vị rất cao. Bà không chỉ được tôn sùng ở khu vực Gaul mà còn ở bán đảo Iberia, Anh, miền Bắc nước Ý và lưu vực sông Danube. Bản chất của thần thoại là để giải thích cho khởi nguồn của một dân tộc hay một thế giới. Thần thoại Celtic cũng như vậy,
là những câu chuyện giải thích loài người đã xuất hiện như thế nào. Khá giống như các thần thoại cổ xưa như thần thoại Maya, thần thoại Ai Cập, thần thoại của người da đỏ, chúng ta không phải là nhóm người đầu tiên xuất hiện trên thế giới này. Trong thần thoại có nhắc đến nhóm người đầu tiên sống ở vùng đất Ireland, đó là cháu gái của Noah xuất hiện trong thần thoại kinh thánh, tên của nàng là Cassel. Tương truyền trước khi đại hồng thủy xảy ra, bà đã bị từ chối bước lên chiếc thuyền huyền thoại Noah, nên chỉ đành đưa theo 49 người phụ nữ và 3 người đàn ông đến vùng đất Ireland rất sớm, trước đến cả 40 ngày trước khi xảy ra trận đại hồng thủy. Nhưng khi đại hồng thủy ập đến, chỉ có một người đàn ông biết pháp thuật tên là Fintan sống sót nhờ biến được thành cá hồi và chim đại bàng. Nhờ cách này, cậu ta sống được đến 5.500 năm, tồn tại dưới trạng thái như một người quan sát, khám phá toàn bộ lục địa này. Cho đến khi đại hồng thủy rút đi, nhóm người thứ hai được gọi là người Patholon đã đặt chân đến mảnh đất này. Chỉ trong 300 năm ngắn ngủi, một trận dịch bệnh đã xóa sổ cả dân tộc này. 30 năm sau, nhóm người thứ hai được gọi là Nemet xuất hiện, nhưng họ lại xung đột với nhóm sinh vật kỳ dị đến từ sâu thẳm trong biển cả. Nhóm sinh vật này có tên là Fomorians, là đám quái vật xuất hiện xuyên suốt trong thần thoại Celtic. Nhóm người đầu tiên bắt đầu từ cháu gái của Noah, đến các nhóm người về sau đều không ngừng xảy ra tranh chấp với người trên mặt đất. Và lần này, nhóm người Nemet không thể chống lại được đám sinh vật kỳ dị, nên cuối cùng đành phải rời bỏ mảnh đất này. Nhưng hậu duệ của họ đã có một nhóm chạy thoát đến Hy Lạp, sau nhiều năm quay về Ireland và trở thành nhóm người thứ tư đến với mảnh đất này. Còn một nhóm khác bỏ chạy đến vùng Viện Bắc, còn được gọi là vùng Cực Bắc, ngày nay thuộc nước Cameroon gần Nigeria ở châu Phi. Ở đó họ học được ma thuật, cách trị bệnh và có được sức mạnh mà chỉ các bậc thần linh mới có. Từ đó được gọi là tộc Danann, hậu duệ của nữ thần Đất Mẹ. Các vị thần được tôn vinh trong thần điện chủ yếu đến từ bộ tộc này. Người lãnh đạo họ đại diện cho sức mạnh ma thuật và trí tuệ được gọi là Tuatha. Trong tay thường cầm theo một chiếc chùy gai to lớn. Đầu chùy có sức mạnh khủng khiếp có thể đập mọi vật tan nát thành tro bụi. Đầu còn lại có pháp thuật hồi sinh người chết. Ngoài ra, tộc Danann còn có 4 vũ khí thần thánh. Đó là chiếc vạt Tuatha, có đầy đủ mọi thức ăn cho thiên binh vạn mã. Hòn đá pháp thuật mang tên vận mệnh, giúp con người trẻ mãi không già. Người chạm vào nó sẽ có sức mạnh thống trị vùng đất này mãi mãi. Chiếc gươm ánh sáng chặt đứt bất cứ thứ gì trên thế giới. Một khi được rút ra khỏi vỏ, thanh kiếm lửa khổng lồ sẽ phát ra ánh sáng chói lóa, chiếu sáng khắp trời đất. Ngọn giáo của Lắc gần giống với ngọn giáo Gunny, vũ khí mang theo luật nhân quả của thần Odin trong thần thoại Bắc Âu. Người nào có được ngọn giáo này sẽ trăm trận trăm thắng, và vị anh hùng nổi tiếng Cthulhu chính là chủ nhân của ngọn giáo này. Ông là con trai của thần mặt trời và ánh sáng Lắc. Trong phiên bản hoạt hình, Cthulhu không kế thừa chiếc thần giáo này từ cha của mình, mà câu chuyện lại bắt đầu khi gia tộc các vị thần Danann mang theo 4 vũ khí thần thánh, cưỡi trên một đám quạ đen che lấp cả bầu trời đến với thế giới này. Cả thế giới chìm trong bóng tối 3 ngày 3 đêm không nhìn thấy ánh sáng mặt trời. Họ đã dùng thần lực lật đổ sự thống trị của nhóm người thứ tư, đánh đuổi những người Fomorian xuống thế giới dưới lòng đất, rồi trở thành nhóm người thứ 5 làm chủ mảnh đất Ireland. Nhưng có lẽ do nữ thần Đất Mẹ không muốn nhận tộc Danann, những đứa con mà mình sinh ra, nên bà đã ban phước lành cho nhóm người thứ 6 bằng một bản khế ước, tức chính là tộc người Milesians, nhóm tổ tiên trực hệ của người Ireland. Nữ thần Đất Mẹ cho phép chỉ cần người Milesian dùng danh nghĩa của bà đặt tên lên mảnh đất này, bà sẽ giúp họ đánh bại thần tộc Danann. Cuối cùng cả hai thế lực cũng không rõ kết cục thắng thua như thế nào, chỉ biết rằng thần tộc Danann cam kết sẽ không can thiệp vào bất kỳ sự việc gì ở trần gian nữa. Sau đó họ rút về ẩn cư tại một thế giới khác, tồn tại song song với thế giới hiện thực. Và con đường kết nối hai thế giới này chính là một gò đất nhìn như một ngôi mộ khổng lồ nằm ở Ireland. Từ đó thần tộc sinh sống ở một thế giới khác, hạnh phúc trong những bữa tiệc tùng không bao giờ kết thúc. Còn câu chuyện thần thoại tiếp theo, sau đó chính là những cuộc phiêu lưu của những vị anh hùng đi lạc vào thế giới của các vị thần. Nếu như ăn thức ăn ở thế giới này sẽ trường sinh bất tử. Ví dụ như trong truyền thuyết về vua Arthur, nơi vua tinh linh sinh sống là Avalon, và nơi lấy được thần kiếm trong đầm nơi có tiên nữ sinh sống chính là sự tồn tại của thế giới thần linh song song đó. Khi nhắc đến thần thoại Celtic, chúng ta không thể nhắc đến sự tồn tại của linh hồn, là sự dây liên kết giữa người, thần và tự nhiên, các Druids hay người Druid. Người Druid đa số đều từ ma giới, hoặc xuất hiện từ các cuộc chiến giữa các ma thú. Họ nắm giữ sức mạnh ma pháp siêu tự nhiên, vừa có thể biến thành quạ đen tượng trưng cho sự tự do, cũng có thể biến thành gấu nâu đại diện cho sức mạnh. Sự tồn tại của họ mang đầy hơi thở của tự nhiên. Và sự thật là người Druid ở thế giới hiện thực cũng như vậy. Trong văn hóa Celtic cổ đại, họ là thành viên của tầng lớp giáo sĩ cấp cao, thậm chí họ còn được coi là nhóm nhà khoa học, y sĩ, văn học, triết học gia xuất hiện sớm nhất trong tộc người Celtic. Họ nắm giữ mọi tri thức,
luật pháp, phương pháp trị bệnh và thậm chí cả phép thuật. Địa vị có thể sánh ngang với vị thủ lĩnh dẫn dắt tinh thần như giáo hoàng của La Mã cổ đại, có quyền lực ngang hàng với những kẻ thống trị. Thậm chí trong thần thoại Celtic, rất nhiều vị thống lĩnh có nguồn gốc từ người Druid. Bởi vì vào thời cổ xưa thật là xưa, trước khi người Celtic có chữ viết, chỉ có người Druid mới truyền bá được nền văn hóa và tín ngưỡng cho mọi người. Những vị thần linh mà họ sùng bái chính là những vị thần đại diện cho tự nhiên và sinh mệnh đã nhắc đến ở đoạn trên, như thần Cernunnos. Người Druid cũng coi mình là chủ nhân của thiên nhiên và hòa bình, giống như những vị thần mà họ tín ngưỡng. Họ luôn sống ẩn dật trong rừng sâu, coi tự nhiên xung quanh như nhà của mình. Đồng thời cấp bậc của họ cũng rất nghiêm khắc. Người Druid có vị trí cao nhất, sau đó là Bard, rồi đến Ovan. Người Druid đời trước sẽ cẩn trọng lựa chọn ra người Druid tiếp theo. Cho đến về sau, khi người Celtic đã có chữ viết, thì người Druid cũng là nhóm người đầu tiên tinh thông chữ viết và xuất khẩu thành thơ. Mỗi lời phát ra từ miệng của người Druid dường như đều có ma pháp mê hoặc lòng người. Một người Druid bình thường muốn lên hàng cấp cao thường sẽ mất mấy chục năm học tập và rèn luyện. Mình đã tóm tắt các nội dung chính xuất hiện trong thần thoại Celtic. Ở các video sau sẽ là những câu chuyện cụ thể hơn về bộ thần thoại có kết cấu và nội dung phức tạp này. Hãy theo dõi kênh của mình để đón xem các video sau về thần thoại Celtic.